Chúng ta cần có Vaseline các bạn nhé. Chúng ta sẽ cần một thìa muối hạt nhỏ các bạn nhé. Các bạn hãy trộn đều hai hỗn hợp này lên. Tiếp đến các bạn hãy cho thêm kem đánh răng. Sau đó chúng ta sẽ trộn đều hỗn hợp. Chúng ta hãy làm sạch cái vùng cần tẩy lông và chúng ta sẽ cho hỗn hợp này lên. Các bạn có thể tẩy lông lách, lông mặt, lông body và lông vùng kín. Rồi các bạn hãy bôi nó lên những vùng lông mà chúng ta cần tẩy. Sau đó chúng ta để 2 phút. Sau khi đã được 2 phút rồi, chúng ta hãy lấy bông tẩy trang hoặc khăn ấm chúng ta lau. Sau khi chúng ta đã làm sạch cái vùng tẩy lông rồi, các bạn hãy dùng đến nước hoa hồng để làm giữ ẩm và làm mềm. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Các bạn đừng quên like và chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé các bạn. Chúc các bạn thành công. Tạm biệt các bạn.